Những người hùng thầm lặng giữa mùa dịch Covid-19 vẫn mặc đồ bảo hộ, cách ly, lấy manh chiếu để làm chăn, ăn vội hộp cơm hộp ngay tại hầm để xe. Hiện nay thì cả cộng đồng gần như đều đang dốc hết sức mình vào cuộc chiến chống dịch Covid-19, đặc biệt là những con người đang thầm lặng vì sức khỏe của nhân dân, ăn hay ngủ, cũng đều gắn liền với những bộ đồ bảo hộ. Mới đây thì dư luận không khỏi cảm kích trước khoảnh khắc giấc ngủ của những tình nguyện viên lực lượng hậu cần chống Covid-19. Trong bức ảnh được chia sẻ rộng rãi thì những chiến sĩ tình nguyện hậu cần phòng dịch đã trải chiếu xuống nền đất trong ký túc xá của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, giờ đã thành khu vực cách ly. Họ nằm co ro trong thời tiết vẫn còn rất lạnh và thi thoảng lất phất những hạt mưa. Họ tranh thủ chợp mắt sau những ca làm thâu đêm suốt sáng để nghỉ ngơi cho lại sức trước khi tiếp tục đứng dậy chiến đấu. Và trước đó thì tấm ảnh người đàn ông mặc nguyên quần áo bảo hộ, ăn vội hộp cơm hộp trên manh chiếu nhỏ, trải tạm sát bên tường trong khu vực sân bay cũng nhanh chóng được lan truyền rộng rãi trên khắp mạng xã hội. Và lời chú thích đi kèm với bức ảnh: bữa cơm vội ngay lúc này, ở nơi đây, anh ấy là người điều khiển xe chở người đi cách ly từ sân bay về đến các địa phương. Và đôi khi thì những người anh hùng chỉ thầm lặng và cống hiến. Và qua tìm hiểu thì chúng tôi được biết nhân vật chính trong bức ảnh là anh Bùi Vĩnh Nam, trung tá công tác tại Cục Hậu Cần, Bộ Tư lệnh Thủ đô, và người chụp bức ảnh này là cấp trên của anh Vĩnh Nam. Và khoảnh khắc những người hùng thầm lặng trong mùa dịch tranh thủ chợp mắt nghỉ ngơi trên những chiếc manh chiếu nhỏ khiến bất kỳ ai khi xem đều không khỏi xúc động vì quá thương và biết ơn. Thật xúc động và cảm thấy biết ơn những người không quản ngại khó khăn, nguy hiểm để cứu giúp cho đồng bào. Mong dịch bệnh sớm qua đi để không ai còn vất vả nữa. Và khi chúng ta đang mải ăn mải chơi thì ngoài kia họ đang phải gồng mình chiến đấu cùng với dịch bệnh. Và giữa tình hình dịch bệnh càng căng thẳng là như thế, nhưng tình người, tình đồng bào, tình đồng chí thì luôn rực cháy và ấm áp như vậy. Và tiếp thêm niềm tin và hy vọng cho mọi người cùng nhau cố gắng vượt qua chặng thời gian khó khăn nhất này. Bức ảnh với những con người sẵn sàng cống hiến trong mọi hoàn cảnh, điều kiện vật chất khó khăn, chạm đến trái tim của bất cứ ai. Và những người hùng thầm lặng ấy ngủ ngoài trời và dùng những tấm chiếu làm chăn giữ ấm. Có những tình nguyện viên vẫn còn mặc nguyên bộ đồ bảo hộ, luôn trong tư thế sẵn sàng khi có bệnh nhân đến khu cách ly. Những bức ảnh với những đăng tải cùng với những dòng chia sẻ rơi nước mắt, thật sự quá thương. Tôi không còn biết nói gì ngoài việc cảm ơn các bạn từ sâu trong tâm mình. Các bạn là những người hùng của dân tộc lúc này. Đây là hình ảnh các tình nguyện viên đội ngũ hậu cần, các chiến sĩ tranh thủ chớp mắt trong những ca làm thâu đêm suốt sáng giữa những chuyến xe đưa người tới cách ly. Tại ký túc xá Đại học Quốc gia quận Thủ Đức, họ đã quá mệt mỏi rồi. Xin một lần nữa cảm ơn những công việc thầm lặng của các anh, các chị, các cô, các bác. Và chỉ sau ít giờ đăng tải lên trên mạng xã hội thì bài viết nhận được hàng chục nghìn lượt tương tác cùng với rất nhiều sự đồng cảm của cộng đồng mạng. Một bạn đọc bày tỏ cảm xúc của mình: những con người âm thầm góp sức mình trong đại dịch. Cảm ơn các anh. Từ sâu trong trái tim một điều là biết ơn. Đại dịch là trách nhiệm chung của cộng đồng cùng với nhau. Nhưng các anh, những người lính cụ Hồ, cùng màu áo trắng ngành y, đang ngày đêm hết mình trên tuyến đầu của cuộc chiến. Chúc mọi người luôn bình an. Và trong cuộc chiến đấu chống Covid-19, có những con người cống hiến thầm lặng, hy sinh cuộc sống của bản thân để lăn xả vào những nơi được cho là nguy hiểm nhất. Điều họ mong muốn chỉ là giúp cống hiến một phần nhỏ bé công sức của mình vào việc đẩy lùi dịch bệnh. Những hình ảnh cay cay khóe mắt, cầu cho mọi điều may mắn, sức khỏe, hạnh phúc đến với tất cả các bạn. Nếu không phải gọi là hy sinh thì phải gọi là gì? Nếu họ là chồng, anh, chị, em của mình, đến những hình ảnh này thì thấy có xót xa hay không? Họ đã vì cái nghĩa đồng bào, và quan trọng nhất là vì tình người, trước khi nói đến là vì công việc. Xin một lần nữa cảm ơn những cống hiến thầm lặng vì Tổ quốc của tất cả các bạn. Những anh hùng giữa thời bình, thật sự cảm động quá. Đọc mà rưng rưng nước mắt, thương bác sĩ, thương chiến sĩ là những dòng tin nhắn mà bạn đọc dành cho tất cả các y bác sĩ sau khi đọc được thông tin trên.
Và trong khi đó thì rất nhiều người chia sẻ rằng xin cho được biết những cái tên những người tiên phong đi chống dịch. Người dân luôn gửi tình cảm và niềm tin vào chiếc áo blue trắng. Cầu mong mai này dịch bệnh tan đi, bình yên trở về. Mời các anh các chị về dùng bữa cơm chung với gia đình tôi nấu nhé. Cố lên nhé các anh hùng dưới thời bình. Chúc các anh các chị luôn bình an và mạnh khỏe. Và rất nhiều người nhắn gửi. Người dân thật ngưỡng mộ và vô cùng biết ơn các y bác sĩ đang có mặt để giúp đỡ và điều trị cho người dân. Cầu chúc các y bác sĩ sức khỏe, bình an và hạnh phúc. Dịch corona đang diễn biến rất phức tạp, khó lường, gây ra biết bao thiệt hại về cả người và vật chất trên toàn thế giới. Nguy hiểm là thế, nhưng các y bác sĩ, chiến sĩ không hề đắn đo suy nghĩ. Họ sẵn sàng lao vào những nơi nguy hiểm nhất để chiến đấu, giành lấy mạng sống cho những người bệnh. Chúng tôi thật sự cảm phục. Những người thiếu ý thức trong việc phòng chống dịch bệnh thì hãy nhìn vào đây mà ngẫm lại mình. Hy vọng mọi người cùng đoàn kết và hợp tác chặt chẽ với các lực lượng chức năng để vượt qua đại dịch lần này. Chúc lực lượng y bác sĩ vượt qua các khó khăn để hoàn thành tốt nhiệm vụ chống dịch như chống giặc lần này. Lời nhắn của cha dành cho con gái làm tiếp viên hàng không. Nếu ngày mai con phải bay vào tâm dịch để đón đồng bào trở về, ba mẹ muốn nói rằng ba mẹ tự hào về con. Trong thời điểm này thì tiếp viên hàng không là một trong những nghề có nguy cơ lây nhiễm cao nhất trong mùa dịch vì tiếp xúc với rất nhiều hành khách trên mỗi chuyến bay. Và dưới đây là tâm sự của người cha có con là tiếp viên hàng không với những lo lắng trăn trở và xen lẫn cả niềm tự hào. Con gái à, thời gian này dịch bệnh đang bùng phát ở châu Âu, hay là con có thể suy nghĩ một thời gian ở nhà và chờ cho hết dịch thì con hãy đi làm? Không được đâu ạ, con phải bay. Và hơn nữa nếu ai cũng sợ xin nghỉ thì hãng lấy đâu ra tiếp viên để đưa người trở về. Và đến hôm sau, mẹ ơi chuyến bay của con đêm nay, thôi con bay tiếp đây mẹ ơi. Mẹ bỏ dở câu chuyện nhà hàng xóm, lặng lặng đi ra sau khi đọc tin nhắn của nó. Biết có gì đó không ổn. Và lúc sau đi về thì thấy mẹ nó đang thắp hương và khóe mắt bọng nước. Đó là đêm thật dài kể từ khi nó chọn nghề này. Và cả đêm hôm đó tôi không thể chợp mắt. Đầu óc chỉ toàn là những con số về ca dương tính với Covid-19 và trên chuyến bay VN0054 từ Anh trở về. Và đến sáng sớm, khi thấy trên chiếc điện thoại con đã online thì mới bớt lo đi phần nào. Và bắt đầu những rắc rối khi trên báo mạng thông tin về cô bé tiếp viên hàng không dương tính với Covid-19 của hãng hàng không quốc gia Vietnam Airlines. Tôi chạy xe về nhà, sau đó thì cuộc điện thoại gọi tới. Chỉ lo họ đánh thức con bé dậy, làm gì đó tổn thương đến nó. Và sau quãng đường bay dài thì nó cần nghỉ ngơi. Và khi về tới nhà và khi bình tĩnh lại thì tôi nói chuyện và giải thích cho cậu ban quản lý rằng cô bé mặc trang phục tiếp viên hàng không sáng nay là con tôi. Nó khỏe mạnh. Nó bay về nước từ vùng lãnh thổ khác, nơi đó có dịch bệnh chưa bùng phát ở diện rộng. Rằng con bé được trang bị những kiến thức để phòng chống cho bản thân và cho cả hành khách. Và hơn thế nữa, nó cũng đang thực hiện trách nhiệm của nó với cộng đồng và với Tổ quốc. Và có lẽ mất bình tĩnh nên tôi mới nói to. Cho dù mấy lần bà xã giật áo, tôi nói với cậu trong ban quản lý rằng gia đình tôi ý thức được trách nhiệm và sẵn sàng kết hợp với họ, hiểu và thông cảm với nỗi lo của họ. Nhưng sự hiểu biết cần đúng đắn, và tôi sẽ không cho phép một ai bước vào gặp nó nếu chưa có sự đồng ý của tôi, và không để một ai làm tổn thương con gái của mình. Và những ai đang gào lên đòi cách ly, đòi cắt điện, cắt nước, phải khử trùng thế nọ thế kia, chắc gì đã ý thức trách nhiệm với cộng đồng được như nó. Chắc gì đã mua khẩu trang đến trường xa tặng các cháu học sinh, mang khẩu trang đến tặng cho cảnh sát giao thông khi họ làm việc ở môi trường dễ lây lan. Và sẽ không lâu nữa đâu, đất nước của chúng ta sẽ chiến thắng được dịch bệnh. Con và các bạn của con sẽ tháo khẩu trang và khám phá những vùng đất xa xôi trong màu áo xanh của Vietnam Airlines. Còn con bây giờ, với bộ quần áo đặc trùng các con vẫn đẹp, nét đẹp ở tâm hồn, và hơn thế nữa, các con không phải dậy sớm để trang điểm, làm tóc hàng tiếng đồng hồ trước giờ bay nữa. Con gái ơi, ba hiểu thời điểm này tiếp viên hàng không là một trong những nghề có nguy cơ cao trong mùa dịch vì tiếp xúc với rất nhiều hành khách trên mỗi chuyến bay. Ba dù có rất lo lắng như bao nhiêu người cha, người mẹ khác,
thì ba mẹ vẫn luôn ở bên và ủng hộ cho con, vì đó là ngoài niềm đam mê thì đó cũng là công việc và là trách nhiệm của nghề nghiệp. Và ba tin rằng con và các bạn tiếp viên xinh đẹp, có niềm đam mê, yêu nghề, sẽ biết vượt qua gian khó, sống có trách nhiệm với xã hội, thì đó chính là vaccine mạnh nhất để chiến thắng Covid-19. Và nếu ngày mai con phải bay vào tâm dịch để đón đồng bào trở về quê hương, thì ba mẹ muốn nói rằng ba mẹ tự hào về con hãy cố gắng giữ vệ sinh, làm theo khuyến cáo của Bộ Y tế và cả hãng hàng không Vietnam Airlines, vì sự an toàn của bản thân con, hành khách và cả cộng đồng. Yêu con gái của ba rất nhiều.